Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi nhắc đến làng quê Việt Nam, bạn nghĩ ngay đến điều gì? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Với nhiều người, làng vốn là một nơi bình yên, không mấy sôi nổi và hào nhoáng như chốn thành thị xa hoa. Nhưng bạn ơi, đó là làng của ngày xưa rồi. Ngày nay, dù vẫn gọi là làng, thế nhưng nhiều ngôi làng lại có mức sống cao hơn cả những người đang sống ở thành thị. Đi tới bất cứ đâu, bạn cũng đụng mặt những tỷ phú trẻ. Họ dư dả để chi tiền cho những thú vui siêu xe, biệt thự mà có khi cả đời của bạn cũng chưa chắc được chạm tới. Nếu bạn còn chưa tin, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu ngay về 8 ngôi làng toàn nhà lầu xe hơi siêu giàu ở Việt Nam. Người Mỹ cũng phải nể nhé. 8. Làng An Phú, Nam Định. Đầu tiên trong danh sách ngày hôm nay chính là làng An Phú, một ngôi làng chỉ trải dài trên 4 km² của tỉnh Nam Định. Trước đây, dân cư chủ yếu làm nghề nông và đánh bắt thủy sản. Tuy nhiên khi thời thế thay đổi, người dân chuyển dần sang mô hình vận tải đường thủy, thì sự khá giả đã ập đến với ngôi làng này. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã quản lý, mỗi tháng, mỗi hộ dân của làng An Phú có thu nhập lên đến 25 triệu đồng. Đó là chưa kể mỗi hộ đều sở hữu ít nhất 1 đến 2 chiếc tàu thủy, có tải trọng từ 1.000 đến 5.500 tấn, trị giá của mỗi chiếc hàng trăm tỷ đồng. Với khối tài sản như thế, nên mọi gia đình ở đây đều giàu có. Nhà lầu vài tỷ san sát với nhau, thậm chí là có cả những căn biệt thự như một lâu đài nghìn đô của trời Tây. Chia sẻ với phóng viên, ông Trần Văn Tiệp, trưởng làng cho biết, mỗi tháng, mỗi hộ có thể chi ít nhất 5 triệu cho tiền bảo hiểm, đám cưới đại trăm bàn là bình thường. Thậm chí vào những ngày rét, họ huy động ô tô để đón khách thì có thể đến vài trăm chiếc. Tuy nhiên, ông vẫn nghĩ đời sống ở đây không phải là giàu vượt bậc, chỉ cơ bản là đầy đủ hơn một vài làng khác. Cơ bản như làng của bác thì nhiều người muốn mà vẫn chưa được đấy bác ơi. 7. Làng Đô Thành, Yên Thành, Nghệ An. Cách thành phố Vinh khoảng 20 cây số, thuộc xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Nhiều người sẽ không khỏi bất ngờ khi thấy quang cảnh những căn biệt thự 3 đến 4 tầng, được xây dựng với chi phí vài tỷ đồng, mà còn có loạt xe hơi từ Lexus, BMW đến Mercedes cũng được người dân ở đây tậu về, lướt ngang mà cứ ngỡ đang lạc vào khu dân cư siêu sang nào đó tại các thành thị lớn. Thật không hoa khi nhiều người gọi nơi đây là làng tỷ phú hay làng châu Âu trong lòng đất Việt. Điều đặc biệt ít ai biết là cách đây vài chục năm, đây từng là vùng làm nông nghèo nhất của Nghệ An. Sau này, làng bén duyên với nghề mộc, nhưng cũng chỉ được một thời gian. Sau này, làng sóng xuất ngoại bùng nổ, người nhà nhà kéo nhau đi xuất khẩu lao động. Chính điều này đã khiến diện mạo của Đô Thành thay đổi chóng mặt, trở thành vùng đất giàu bậc nhất. Thống kê ước tính hàng năm, chi phí người ở hải ngoại gửi về lên tới hơn 200 triệu đô, tương đương gần 5.000 tỷ đồng. 6. Làng Miên Thượng. Cách đây nhiều năm về trước, người đàn ông Nguyễn Văn Sinh đã là người tiên phong trong việc buôn thịt lợn, giúp bà con trở thành những tỷ phú nông dân. Thay những ngôi nhà lụp xụp, rách nát, trở thành những căn nhà lầu dát vàng tiền tỷ đến 3-4 tầng. Tuy nhiên, ngôi làng đa phần chỉ có người già và trẻ em sinh sống. Vì những người trẻ từ 25 đến 50 tuổi, đa phần đều ra Hà Nội thuê nhà bán thịt. Cha truyền con nối, người đi trước dắt người đi sau, em lỗ, anh cho vay, đỡ đằng nhau những lúc chập chững vào nghề. Vì thế chẳng ai phải bỏ giữa chừng vì thiếu vốn hay bất kỳ một điều gì khác. Có điều kiện, người dân Miên Thượng cùng nhau quay về xây dựng nhà cửa khang trang, chung tay làm đẹp quê hương. Người dân nơi đây đã quyên góp xây dựng nhà thờ mới với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng. 5. Làng chài Thiện Chánh. So với các tỉnh Phú Yên hay Khánh Hòa, nghề câu cá ngừ đại dương của ngư dân Bình Định được xem là sinh sau đẻ muộn. Song giờ đây ngư dân làng Thiện Chánh có thể tự hào là nơi có đội tàu đánh bắt xa bờ hùng hậu bậc nhất và chiếm khoảng 60 đến 70% lượng cá ngừ cả nước. Cả làng có độ hơn 1.200 hộ, nhưng 90% đều theo nghề đánh bắt. Trước là những ngư dân nghèo khó, sau thời gian dài làm ăn tích góp, nhờ sự tiếp sức nguồn vốn vay của ngân hàng, họ dần làm ăn lớn các mối lớn hơn. Nhiều gia đình xây nhà cao tầng, sở hữu những đội tàu đánh bắt xa bờ hùng hậu, cùng dàn tàu chiến tiền tỷ, thành lập doanh nghiệp thu mua hải sản, đại lý xăng dầu. Trung bình những chủ hộ có tàu đánh bắt ngoài khơi đều có nguồn thu nhập vài tỷ một tháng. Những hộ không có tàu, chỉ đánh bắt thuê thì trung bình cũng 6 đến 70 triệu một người. Do đó, không ít người đã đặt cho làng chài Thiện Chánh một cái tên rất kiêu, làng chài tỷ phú. 4. Làng Diễn Tháp,
Diễn Châu, Nghệ An. Nếu bạn nhìn thấy những người buôn đồng nát bình thường và cho rằng đó chỉ là một nghề kiếm miếng cơm qua ngày, thì có lẽ bạn đã lầm to. Nhờ kinh doanh những mặt hàng mà bạn tưởng chừng như bỏ, lại giúp một ngôi làng ở Việt Nam trở thành tỷ phú trong thời gian ngắn. Nhà lầu biệt thự mọc chi chít như nấm. Với nhiều người Việt, ô tô là một món xa xỉ vì nó luôn có giá đắt hơn thế giới 2 đến 3 lần. Nên việc chở những vật liệu dễ gây hư hỏng cho xe như vậy là điều rất hiếm. Ta từng ngạc nhiên vì Lào dùng laser chở rơm, nhưng trình chở phế liệu Việt Nam vẫn trên cơ. Phế liệu được người dân ở làng Diễn Tháp thu mua từ nhiều nơi trên đất nước. Họ còn sang các nước láng giềng để thu mua, rồi về rã ra, xem cái nào dùng được thì đem bán. Với những người nhanh nhạy, mua trúng những lô phế liệu còn tốt, họ có thể thu lại nguồn lợi nhuận gấp 5-6 lần giá trị họ bỏ ra. Cũng bởi vì thế mà nhiều người mới ngoài 20 đã có thể trở thành tỷ phú, với khối tài sản khổng lồ, cùng nhà cao cửa rộng, xe đầy gara. Ba, làng An Bàng. Với 95% dân cư của làng đều định cư ở nước ngoài, chủ yếu là ở Mỹ, ngôi làng An Bàng từ một nơi tương đối nghèo khó đã chuyển mình thành một vùng đất giàu có. Ai ai cũng nhà lầu xe hơi tiền tỷ. Thậm chí vì nhiều gia đình xây nhà với mục đích dành cho con cái, nhưng chưa có người ở. Nếu có người đồng ý, họ sẵn sàng chu cấp tiền bạc, mọi thứ cần thiết để người đó ở lại trong nhà giúp mình. Thậm chí vì quá giàu có và dư dả, những người dân ở đây đã chi hàng chục tỷ đồng vào việc kiến thiết mồ mả cho tổ tiên. Nếu đến tham quan, những du khách chắc chắn sẽ phải sửng sốt với khu lăng mộ bề thế như vua chúa của người dân nơi đây. Theo nhiều người dân chia sẻ, tại khu nghĩa địa này có những lăng mộ tiền tỷ vừa xây dựng đã bị đập đi xây lại chỉ vì không to đẹp bằng người ta. Cái sau phải xây đẹp hơn, đắt tiền hơn cái trước mới chịu. Dần dà, đây trở thành trào lưu tại ngôi làng này. Không chỉ là một thông thường, thậm chí họ còn xây thêm cả hồ bán nguyệt, tiểu cảnh, nhà vệ sinh và phòng ngủ cho người canh mộ. Đúng là người giàu ai cũng có thú vui riêng của họ. Hai, làng Nành, Ninh Hiệp. Cứ ngỡ lạc vào một dự án bạc tỷ nào đó, thế nhưng không ít người phải đứng hình khi biết những tòa biệt thự lâu đài trăm tỷ ở làng Nành, Ninh Hiệp là do chính người dân tự xây. Đây là một ngôi làng có lịch sử lâu đời về nghề buôn bán vải, được ví như con đường tơ lụa của Việt Nam. Mặc dù là một ngôi làng ngoài thành Hà Nội, nhưng mỗi mét đất của ngôi làng này đều khiến người ta choáng ngợp bởi sự xa hoa của nó mang đến. Bạn thấy ở đâu mà dân có thể đua nhau xây nhà cao tầng san sát nhau, bên trong thì trang thiết bị đồ hiệu có tiếng. Đó là chưa kể cứ vài căn nhà lầu, lại là một căn biệt phủ dát vàng đang xây hoặc đã hoàn thành. Theo người dân chia sẻ, chính công việc truyền thống đã giúp họ phát triển như hôm nay. Khi nghề bán vải thu về lợi nhuận rất lớn, một lãi đến 3, một sạp vải nhỏ đã có thể thu về lợi nhuận hàng triệu mỗi ngày, chứ nói chi đến sạp hàng lớn. Cứ như thế, đời này truyền đời kia, chẳng mấy chốc mà ai cũng nhà cao cửa rộng. Một, làng Mẹo, Thái Bình. Làng Mẹo, hay còn có tên gọi khác là làng Phương La 2, là cái tên cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay. Đây là một trong những ngôi làng mà đi đến đâu, bạn cũng gặp người giàu nứt vách đổ tường, khi 2 km vuông đất đã có đến 100 vị tỷ phú. Nhắc đến những cái tên đi ra từ làng Mẹo, có thể không thể kể đến vị chủ tịch của Bitexco, ông Vũ Quang Hội, người đã xây nên một trong những tòa nhà cao nhất thành phố Hồ Chí Minh. Hay vì đại gia Trần Văn Sen, người đã chi số tiền hàng chục tỷ để xây nên nhà thờ tổ họ Trần bề thế, với các tượng thờ được dát vàng 4 số 9. Nếu không phát triển kinh doanh ở các thành phố lớn, người dân làng Mẹo đều bám nghề truyền thống dệt vải. Họ có một cụm khu công nghiệp với hơn 100 công ty về ngành dệt. Theo báo cáo, doanh thu của các doanh nghiệp ở làng Mẹo khoảng 700 tỷ đồng một năm. Mỗi năm nộp thuế lên tới hàng trăm triệu hay thậm chí là vài trăm tỷ đồng, gấp vài ba lần đối với số thuế nông nghiệp của tất cả tỉnh Thái Bình cộng gộp lại. Làm anh phát đạt như vậy, hỏi sao mà họ giàu lên được? Bạn nghĩ sao về những ngôi làng tỷ phú này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!